thưa toàn thể bà con, cô bác của xã Nghĩa Hoàn, Tân Kỳ, là con em của xã Vị Thủy, hôm nay được vinh dự đến với cái buổi lễ để bà con xã Nghĩa Hoàn tổ chức kỷ niệm 70 năm kỷ niệm ngày 2 tháng 9. Thì lời đầu tiên là con em của xã Vinh Thủy xin gửi đến quý vị đại biểu cùng toàn thể bà con cô bác xã Nghĩa Hoàn lời chúc sức khỏe và hạnh phúc, chúc cho tình nghĩa xã Nghĩa Hoàn, huyện Tân Kỳ, Vinh Thủy, Vinh Linh mãi mãi bền lâu ạ. Cho phép em sẽ gửi đến toàn thể bà con cô bác sẽ bài hát là Tân Kỳ quê của muôn quê ạ. Đang đến ra xuân chiều
anh trên kia giữ lạc em mong ta thương nhau thôi không thầm lại trong tình thương ruột thịt của tân kỳ một mái tranh nhau mãi.